Tai nghe chơi game sử dụng màn loa từ phẳng dù đã có mặt trên thị trường từ khá lâu rồi. Tuy nhiên mức độ phổ biến của loại tai nghe này thì có thể nói là chỉ đếm trên đầu ngón tay mà thôi. Đúng ra là chỉ trên 2 ngón tay thôi. Mà đúng hơn nữa thì chắc là chỉ có 1 ngón tay mới chính xác. Tại sao mình lại nói như vậy? Bởi vì hiện tại trên thị trường theo như mình biết thì chỉ có 2 hãng có tai nghe gaming sử dụng màn loa từ phẳng. Đó là Audeze với mẫu Mobius và Kingston HyperX với dòng Cloud Orbit. Tuy nhiên thực tế thì Cloud Orbit của Kingston cũng chính là chiếc Audeze Mobius. Kingston đã hợp tác với lại Audeze để bê nguyên phần cứng từ chiếc Mobius, thay đổi một chút ở phần vỏ bên ngoài và bán ra thị trường dưới cái tên của dòng sản phẩm HyperX Cloud. Vì vậy có thể nói là hiện nay trên thị trường chỉ có duy nhất một hãng, đó chính là Audeze, là có sản xuất tai nghe chuyên gaming dùng màn loa từ phẳng. Cũng có thể nói đây chính là hãng sản xuất tai nghe từ phẳng nổi tiếng nhất thế giới, được rất nhiều người chơi âm thanh high-end đánh giá cực kỳ cao nhờ chất lượng âm thanh đẳng cấp mà các mẫu tai nghe của hãng mang lại. Cấu tạo và cách thức hoạt động của màn loa từ phẳng thì nói ra nó cũng khá là dài dòng, cho nên là chắc là mình sẽ hẹn các bạn ở trong một cái video mà mình giải thích riêng về cách thức hoạt động của loại màn loa này. Về ưu điểm vượt trội của màn loa từ phẳng so với màn loa dynamic thông thường thì không phải bàn cãi nữa rồi. Tuy nhiên không phải cứ xài màn loa từ phẳng thì chất âm sẽ hay xuất sắc giống như các dòng tai nghe high-end như là LCD2 hay là LCD3 của Audeze. Cá nhân mình đánh giá thì chiếc Mobius và dòng Cloud Orbit mặc dù tiếng vẫn rất là chỉnh chu và độ chi tiết cực kỳ tốt, tuy nhiên thì vẫn chưa đáp ứng được kỳ vọng của mình về chất âm của một chiếc tai nghe từ phẳng thực thụ. Chất âm của hai dòng tai nghe kể trên không nhỉnh hơn và cũng không tạo được sự khác biệt rõ rệt so với các dòng tai nghe gaming màn loa dynamic thông thường. Nhiều tính năng thừa thãi, đồng thời giá bán lại khá là cao, cho nên mức độ tiếp cận của người dùng còn rất hạn chế. Có vẻ như hãng đã nhận ra được nước đi ban đầu của mình nó có hơi sai, cho nên là vừa mới đây Audeze đã chính thức ra mắt chiếc tai nghe gaming từ phẳng thứ hai của mình, mang tên là Penrose. Đây có thể xem như là phiên bản nâng cấp bình cũ rượu mới, với thiết kế không có nhiều thay đổi, nhưng chất âm và các chức năng bên trong đã có nhiều thay đổi rồi. Cụ thể như thế nào thì mình sẽ giới thiệu cụ thể hơn tới các bạn trong phần tiếp theo của video ngay sau đây. Đầu tiên, tại sao mình lại gọi chiếc Penrose là chiếc tai nghe bình cũ rượu mới? Bởi vì ngoài khác biệt về màu sắc thì chiếc tai nghe này gần như không hề khác biệt so với thế hệ Mobius đầu tiên. Điểm mình thích ở thiết kế của chiếc tai nghe này đó là chất lượng hoàn thiện tốt, cho dù tai nghe chủ yếu là được làm bằng nhựa và chỉ có phần gọng được làm bằng kim loại thôi. Còn điểm mình không thích lắm đó là lực kẹp của tai nghe mới đầu khá là mạnh, làm cho cảm giác đeo thì nó không được thoải mái cho lắm. Để khắc phục thì cách mình hay làm là mỗi khi không sử dụng thì mình hay kẹp tai nghe vào một cái chồng sách dày để cho nó nhanh giãn bớt cái gọng này ra. Đệm tai nghe vẫn là loại memory foam, có độ dày và chiều ngang không quá lớn, nhưng mà chiều sâu cũng như là độ rộng của cái khoang tai thì rất là tốt, cho nên đeo lâu thì nó sẽ không bị cấn tai hay là đau vành tai. Có một điểm hơi đáng tiếc, đó là Audeze đã bê nguyên thiết kế từ bản Mobius lên chiếc Penrose này mà không khắc phục những khuyết điểm trong thiết kế của bản cũ. Một trong số đó phải kể đến đó là núm tăng giảm âm lượng mic và tai nghe. Như mọi người có thể thấy là phần con lăn được làm khá là chìm và khá phẳng, cho nên cái cảm giác khi là lăn nó rất là trơn. Nhiều khi tay mà bị ra mồ hôi mà muốn tăng giảm âm lượng là phải đè mạnh vào một chút thì mới lăn được. Thêm nữa là hai con lăn này hình như là nó có thêm một cái nút bấm khi mà mình nhấn mạnh vào, nhưng mà mình đã thử bấm thì cả hai không thấy có tác dụng gì hết. Nói chung là cũng khá là khó hiểu. Thay đổi có thể thấy rõ rệt nhất của Penrose so với Mobius đó là Audeze đã tích hợp thêm kết nối không dây 2.4 GHz đi kèm với lại một đầu phát USB khá là dài. Theo mình đánh giá thì cái thay đổi này là nước đi đúng của Audeze, vì trước đây Mobius chỉ có thể kết nối không dây bằng Bluetooth, độ trễ cao không phù hợp để chơi game, và muốn chơi game thì phải cắm dây trực tiếp để tiếng không bị trễ. Việc bổ sung kết nối 2.4 GHz giúp cho mình có thể sử dụng Penrose hoàn toàn không dây với cả PC để chơi game và với điện thoại để giải trí hoặc là mang theo ra ngoài để nghe nhạc. Thêm một cái hay nữa đó là có vẻ như là tai nghe sử dụng hai bộ kết nối không dây riêng biệt hoạt động song song với nhau để có thể phát cùng lúc hai nguồn âm thanh từ kết nối 2.4 GHz và Bluetooth, không cần phải chuyển qua chuyển lại hay là ưu tiên cho kết nối nào hết. Ở chế độ không dây thì có một cái làm mình khá là khó chịu, đó là sau khoảng một lúc mà không nghe thì tai nghe sẽ tự động tắt hoàn toàn, không có chế độ nghỉ để tiết kiệm pin, và để bật lên lại thì phải bấm giữ cái nút nguồn này trong khoảng 3 giây. Cảm giác nó giống như là hồi xưa mình xài con HyperX Cloudfly vậy, xài một buổi mà cứ phải nhấn bật lên bật xuống mấy lần, nói chung là khá là khó chịu. Thêm nữa là khi bật tắt tai nghe hoặc là chuyển nguồn phát thì sẽ có một cái giọng nói chỉ dẫn. Tuy nhiên đây là một cái tai nghe gaming, nhưng mà Audeze lại thu âm cái giọng nói nghe nó giống như là đang buồn ngủ vậy. Cái này cũng không phải là vấn đề gì lớn, nhưng mà mình nghĩ là Audeze nên thay đổi cái giọng đọc này đi.
Có một cái thay đổi lớn ở tính năng của chiếc Penrose này so với thế hệ Mobius trước, đó chính là Audeze đã loại bỏ hoàn toàn chức năng theo dõi chuyển động đầu và chức năng giả lập âm thanh 7.1 trên Penrose. Theo mình, đây là lựa chọn hoàn toàn đúng đắn của Audeze, giúp định hướng phân khúc khách hàng rõ ràng hơn cho chiếc tai nghe từ phẳng của mình. Với một chiếc tai nghe gaming đắt tiền đến từ một hãng tai nghe high-end danh tiếng, người dùng sẽ quan tâm nhất tới chất lượng âm thanh chứ không phải là các tính năng như là giả lập môi trường 3D, cảm biến theo dõi chuyển động đầu, vừa không có tác dụng gì nhiều, vừa hoạt động không ổn định, khiến cho quá trình phát triển tai nghe cũng như trải nghiệm của người dùng trở nên phức tạp một cách không cần thiết. Thay vì tiếp tục đi theo con đường cũ của Mobius thì Audeze đã quyết định đập hết làm lại, tập trung vào trải nghiệm âm thanh của người dùng, đặt chất âm lên ưu tiên hàng đầu. Chính vì vậy, chất âm của chiếc Penrose này thực sự đã có một bước lột xác cực kỳ ngoạn mục. Mặc dù vẫn sử dụng màn loa từ phẳng 100mm tương tự như là Mobius và Cloud Orbit, nhưng dường như Audeze đã tune lại tiếng hoàn toàn cho chiếc Penrose này. Ngay khi đeo vào và nghe thử bài nhạc đầu tiên, mình đã cực kỳ ấn tượng bởi chất âm của Penrose. Tiếng cân bằng, chi tiết ở cả ba dải, đặc biệt là dải trép đặc trưng của màn loa từ phẳng không thể tìm thấy trên bất cứ tai nghe gaming nào khác hiện nay trên thị trường. Cái này thì mình cũng không biết là phải mô tả làm sao cho các bạn hiểu nữa, nhưng mà nếu anh em nào đã từng được trải nghiệm qua các tai nghe từ phẳng, có lẽ sẽ hiểu được là mình muốn nói gì. Dải trép của tai nghe cực kỳ chi tiết, tách bạch rõ ràng và lên rất là tới. Nếu để nghe nhạc thì mọi người sẽ thấy rõ nhất là ở tiếng chiên, tiếng thanh âm hay là tiếng của các nhạc cụ mà dạng shaker nghe lung linh và tươi sáng hơn thấy rõ so với các loại tai nghe gaming khác trên thị trường. Còn nếu để chơi game thì mọi người sẽ không phải bật âm lượng quá lớn để có thể nghe thấy tiếng bước chân từ xa, nhất là tiếng bước chân đi trên cỏ, tiếng xào xạc nghe cực kỳ rõ luôn. Như mình cũng mới nói thì Penrose là một chiếc tai nghe cân bằng, cho nên là dải bass của tai nghe cũng sẽ không có nhiều về lượng, bù lại bass xuống rất là sâu, chi tiết, lớp lan rõ ràng, tiếng trống kích trong những bản thu âm chất lượng cao nghe cực kỳ tròn và nảy. Dù tai nghe được thiết kế dạng đóng nhưng mà âm trường vẫn rất là tốt, tiếng khá là thoáng và không bị gò bó. Thêm nữa là khả năng thể hiện âm hình cũng rất tốt, giúp cho tai nghe thể hiện tốt vị trí của các nhạc cụ khi nghe nhạc và định vị chính xác hướng âm thanh khi chơi game. Nói chung riêng về chất âm, mình có thể nói thẳng luôn, đó là từ trước tới giờ mình cũng đã review khá là nhiều tai nghe rồi, nhưng chưa có tai nghe chơi game nào thể hiện được màu âm high-end giống như chiếc Audeze Penrose này. Có thể nói dù chưa phải là một chiếc tai nghe hoàn hảo, nhưng chỉ nói riêng về chất âm, Audeze Penrose đã chiếm được cảm tình của mình. Đây là một chiếc tai nghe gaming rất đáng cân nhắc nếu như mọi người đang muốn nâng cao trải nghiệm âm thanh và chơi game của mình lên một đẳng cấp khác hoàn toàn so với phần còn lại của thị trường. Sẵn mình cũng nói thêm đó là dù là tai nghe không dây nhưng mà âm lượng của Penrose vẫn cực kỳ lớn. Có thể là nhờ mạch âm tích hợp cực khỏe hoặc là màn loa của tai nghe cực kỳ nhạy. Thực sự là mình cũng chưa dám thử mức âm lượng maximum của chiếc tai nghe này, vì đã tăng tới mức mà cảm giác muốn điếc tai lắm rồi mà vẫn còn có thể tăng được, cho nên là mình ngưng. Sợ tăng tiếp chắc thủng màng nhĩ luôn có nữa. Thời lượng pin của tai nghe cũng có thể nói là khá tốt cho một chiếc tai nghe không dây sử dụng màn loa từ phẳng, vốn thường tiêu thụ điện năng lớn hơn tai nghe Dynamic khá là nhiều. Tổng thời gian sử dụng theo như hãng công bố là 15 tiếng liên tục. Mình có sử dụng thực tế thì một lần sạc đầy, tai nghe có thể sử dụng thoải mái trong vòng 1 ngày, còn nếu mà ít sử dụng hơn thì chắc phải vài ngày mới phải sạc. Audeze có quảng cáo về micro của Penrose đạt chất lượng phòng thu. Tuy nhiên thì mình có thử voice và ghi âm thì thực sự chất lượng của mic chỉ ở mức khá mà thôi. Tiếng thu to, rõ ràng nhưng vẫn có cảm giác nó hơi bị giống như là bị nghẹt mũi và không được trong cho lắm. Nói chung là vẫn chưa thể nào đạt tới chất lượng của những chiếc mic R chuyên dụng. Đi kèm với tai nghe thì Audeze có tích hợp một phần mềm điều khiển. Tuy nhiên sau khi lược bỏ phần lớn các chức năng từ phiên bản Mobius thì giờ phần mềm của Penrose trông nó cũng khá là đơn sơ, không có chức năng gì ngoài theo dõi thời lượng pin, chỉnh EQ và update firmware. Mà sẵn nhắc lại luôn thì mình để ý thấy trên phần mềm báo firmware của tai nghe đang ở phiên bản 0.1.5. Khả năng đây vẫn đang là firmware beta, cho nên là một số chức năng như là nút bấm trên con lăn chưa hoạt động như mình có nói vừa nãy. Và có vẻ như là phiên bản phần mềm này cũng chưa phải là phiên bản chính thức luôn, vì khi tải phần mềm trên trang chủ thì mình lại được dẫn link tải trên Google Drive. Phần mềm cũng chưa có được chứng nhận của Microsoft. Đồng thời sau khi cài phần mềm xong thì phần mềm tự động ra lệnh restart cho máy tính mà không hề hiện cửa sổ hỏi như thông thường. Hy vọng trong tương lai với các phiên bản phần mềm và firmware mới, Audeze sẽ tiếp tục cải thiện trải nghiệm người dùng và chức năng của tai nghe. Vì thực sự trải nghiệm cài phần mềm và các nút bấm chưa được gắn chức năng làm mình có cảm giác như là mình đang xài một chiếc tai nghe phiên bản sample từ hãng chứ chưa phải là bản hoàn chỉnh bán ra thị trường. Rồi, và đó cũng là tất cả những gì mà mình muốn chia sẻ với mọi người trong video ngày hôm nay. Nếu có bất cứ thắc mắc gì, mọi người cứ comment hỏi thoải mái nha. Mình sẽ cố gắng giải đáp đầy đủ và sớm nhất có thể. Còn bây giờ xin cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên nhấn like nếu thấy video này hữu ích và nhớ subscribe kênh để đón xem thêm nhiều video trên tay các sản phẩm hot nhất nha.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả mọi người trong các video tiếp theo. Bye.